Hello, xin chào tất cả các bạn, mình là Bi đây. Và hôm nay mình sẽ giải cục Rubik hình tam giác nha. Mình sẽ phá đi. Mình sẽ dừng video lại để mình phá. Ok mọi người ơi, mình đã phá được rồi. Đây, nó đã tan tành. Trước tiên mình sẽ giải mặt màu đỏ trước nha. Mình sẽ giải bằng cách mình đã sắp giải được mặt màu đỏ rồi này. Mình đã giải được mặt màu đỏ rồi. Và mình cũng sắp giải được mặt màu xanh lá cây. Màu xanh nhẹ và màu cam thì không. Mình sẽ giải mặt màu xanh nước biển nha. Và mình đã giải được mặt màu xanh nước biển. Tiếp theo mình sẽ giải một mặt màu cam. Các bạn ơi, trước khi mình giải được màu cam, mình đã giải được màu xanh lá cây luôn rồi. Mình sẽ giải màu cam nè. Và mình đã giải được màu cam này. Xanh lá cây. Mình sẽ giải màu xanh nước biển nha. Giải thì cũng hơi khó đấy. Mình đã giải được mặt màu đỏ rồi. Tiếp theo là màu cam. Màu cam à? Màu cam thì màu cam cũng khó phết. Mình đã giải được mặt màu cam này. Tiếp theo là màu đỏ đi. Mặt màu đỏ mình cũng đã giải được. Tiếp theo là xanh nước biển. À không, xanh lá cây đi. Đây, chính là một xanh lá cây của mình nha. Ok. Tiếp theo là màu xanh biển. Mình đã giải được xanh nước biển trong chớp mắt. Tiếp theo là đỏ đi. Đỏ cũng được. Mình đã giải được một cục Rubik rồi này. Giải Rubik thì mới có 4 phút cũng hơi nhanh. Làm gì đây nhé ta? Mình ra lấy cái này nhá. Không có cái gì. Mới có 4 phút. Để mình nghĩ thêm nha.
Mất có 4 phút thì hơi nhanh một tí các bạn. Ok các bạn ơi, thì mình đang nghĩ ra rồi, mình sẽ quay không nói gì đi. Tiếp theo là không nói gì nhá, mình sẽ không nói gì. Ok, bắt đầu. Từ từ, các bạn nhớ nhá, mình sẽ thử thách không nói gì nữa. Ok, 1, 2, 3, bắt đầu. Không được nói gì.
Ok mọi người ơi, thì video đến đây cũng là kết thúc rồi. Thì bye bye. Bye bye mọi người nha.